Trong video này, mình sẽ so sánh Panther và Aegis. Thật ra các bạn cũng biết con nào hơn rồi đúng không? Tuy nhiên, nếu câu hỏi đặt ra, mọi người có trả lời được hết tất cả những khía cạnh của nó hay không? Cùng mình đi tìm hiểu trong video này nhé! Welcome back to my channel. Tại sao phải chọn trong khi chúng ta có thể lấy cả hai nhỉ? Đúng không? Có thể nói, sau khi làm lại kỹ năng thì Aegis đã trở thành một cái thế lực hoàn toàn mới trong Mech Arena. Nếu mà nói với Panther có thể là một kẻ 49 và một kẻ 500. Chết nhập. Một kẻ 49, một kẻ 50. Trong con game này thì chúng ta có một cái số, có một cái số đánh giá. Đấy, có một cái chỉ số đánh giá. Thì đây chính là cái chỉ số để nói lên cái gọi là sức mạnh của con robot. Chúng ta có thể vào đây đọc. Đấy, thì nó có ghi là ví dụ cái con Panther nó có cái chỉ số đánh giá sức mạnh của nó là 793. Thì đây chính là cái thước đo sức mạnh của robot hoặc là vũ khí dựa trên các cái thông số khác nhau, chẳng hạn như chỉ số này, kỹ năng, đặc tính, vân vân và mây mây. Rồi, ok. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn sang với Aegis. Cái chỉ số của Aegis là 953 các bạn nhé. Nên mọi người có thể thấy rằng là về mặt game nó đánh giá thì game nó đã xét là một con Aegis đã mạnh hơn con Panther rất là nhiều rồi. Đây, Panther có 700 thôi mà cái con Aegis này tận 900. Rồi mọi người đủ hiểu đúng không? Nhưng như mình đã nói rồi là có một số thứ gọi là phân loại về cái độ hiếm ấy, game mình thấy làm chưa có tốt. Khi mà chúng ta trải nghiệm thực sự trong trận đấu thì chúng ta mới thấy được, và phải trải nghiệm lâu dài nhá, thì chúng ta mới thấy được là nhiều tình huống con này làm tốt nhưng mà nhiều tình huống con kia lại không tốt bằng con này. Đó, nên là chúng ta sẽ có một cái nhìn đúng đắn hơn về sức mạnh thật sự của một con robot. Hãy cùng nói qua về cái thông số trong game nhé. Đầu tiên về công suất năng lượng, phải nói là Panther được ưu ái cũng như là một cái con robot đời đầu của năng lượng full tối đa trong game là 32 khi ở mức sao tím. Điều này rất có lợi khi mà các bạn có một con Panther ví dụ 3 sao thôi, 4 sao thôi, 5 sao thôi, thì thoạt nhiên nó đã có thể lắp được rất nhiều những cái loại vũ khí khác nhau có mức năng lượng khá là cao. Nên cái lượng sát thương một con Panther tầm 3-4 sao thôi nó sẽ gây ra được dồi dào hơn với những con mà chỉ có 24 năng lượng như Aegis. Aegis thì chỉ có 24 năng lượng ở mức full sao tím thôi, nên là những cái mức sao thấp hơn ấy thì nó sẽ bị thiệt thòi. Nó sẽ khó lòng nào có thể trang bị những cái loại vũ khí mà có mức sát thương cao. Phải lên đến tầm 4 sao thì nó mới có 16 năng lượng. 16 năng lượng mình nghĩ là mức tối thiểu để các bạn cần trang bị một cái combo 8 năng lượng ngon ngon ấy. Đấy, nó chơi ổn áp ấy. Chứ còn mức 12 năng lượng đổ lại ấy, thì mình thấy thực sự là những cái sự lựa chọn nó chưa hề vượt trội cho lắm. Tuy nhiên hãy nhìn một con Panther xem, mức 4 sao nó đã có 20 năng lượng rồi. Bởi vậy về mặt cơ bản ấy thì một con Panther sẽ có nhiều sự lựa chọn hơn này, trang bị dồi dào hơn này, sát thương thì chắc chắn là dồi dào hơn rồi. Nó tạo cho người chơi cảm giác dễ chịu hơn khi mà có thể lựa chọn rất là nhiều loại vũ khí trong khi nó mới ở cái mức sao thấp. Còn Aegis thì sao? Nó sẽ tạo cảm giác hơi khó khăn khi mà các bạn ở mức sao thấp. Các bạn phải chọn, phải dè chừng rất nhiều những cái loại vũ khí để đảm bảo cho các bạn có lượng sát thương tốt này và trải nghiệm thật là tốt. Tiếp đến chúng ta sẽ nói về HP. HP của Panther thì mức full sao tím chúng ta có thể gọi cho là 100k HP. Tuy nhiên với Aegis thì nó có lên đến 200k HP ở mức full sao tím. Điều này có thể thấy là nếu như mà chưa hề biết kỹ năng mà một người mới chơi ấy, người ta nhìn, người ta đánh giá, người ta sẽ bảo cái con này chống chịu tốt hơn, con Panther thì chống chịu yếu hơn, và người ta sẽ chọn Aegis. Còn lại, ngoài cái chỉ số về hàng rào, về khiên ra thì những cái chỉ số khác mình thấy là chúng nó đều như nhau. Cả hai đều có cái thời lượng cũng như là cái thời gian hồi chiếu đều là 10 giây. Đấy, cân bằng giữa cả hai con Panther và Aegis các bạn nhé. Một cái điểm chung kỹ năng của hai con này, khiên vòm với cả cái hàng rào điện, là nó đều tồn tại trong một khoảng thời gian rồi nó biến mất.
Được rồi, hàng rào hay là lá chắn chính là cái thứ mà tạo nên cái sự khác biệt cũng như độc đáo cho hai con robot Panther và Aegis. Chúng ta sẽ nói kỹ hơn về cái phương diện này nhé. Đầu tiên, với một con Panther thì hàng rào của nó không thể bị phá hủy trong khi đang triển khai. Có nghĩa là khi mà các bạn dùng con Panther, các bạn dùng kỹ năng của nó thì bất kỳ một cái loại đạn nào cũng không thể đâm qua được hàng rào của Panther. Cối tên lửa là một trường hợp đặc biệt tại vì nó ném từ trên xuống, mà với cái điều đó thì hàng rào sẽ không thể chắn được, mà nó sẽ chắn được những cái phía đối diện với cái mặt của hàng rào thôi. Tuy nhiên, có thể thấy hàng rào của Panther gần như là bất khả chiến bại, gần như là tuyệt đối 100%. Nó chống đỡ được gần như là tất cả những cái loại vũ khí trong game ở thời điểm hiện tại các bạn nha. Còn hãy quay sang cái khiên vòm của Aegis thì sao? Tuy rằng khiên vòm của Aegis có HP và nó có thể bị bào mòn bởi những cái hỏa lực của đối phương, nhưng mà hãy nhìn vào cái HP của con Aegis đi. HP của Aegis đã là 200 rồi, tuy nhiên HP khiên của nó lên đến 700.000 các bạn nha. Các bạn có thể tưởng tượng là ở trước mặt của con Aegis có 7 con Panther đứng trước mặt con Aegis. 7 cái lớp lá chắn, 7 con Panther, thì mọi người có thể tưởng tượng rằng là cái lớp phòng thủ của Aegis tuy rằng có thể bị phá hủy nhưng mà sẽ mất rất nhiều thời gian và công sức. Một người chơi khôn khéo người ta sẽ không gọi là tốn thời gian phí đạn để đi sấy hết cả cái lớp khiên của Aegis đâu, mà người ta sẽ cố tìm cách khi mà con Aegis hết kỹ năng tấn công hoặc là tìm cách tiếp cận thật là nhanh cái điểm yếu của Aegis và tấn công khống chế, thì đó là một cái sự lựa chọn tuyệt vời. Nên là thoạt nhiên khiên vòm của Aegis sẽ trở thành một cái viên đá chặn giữa đường mà không ai tự nhiên muốn vào để gặm cả, mà người ta sẽ làm cách nào đó để vượt qua cái chướng ngại vật đó. Bởi vậy, tuy rằng có thể bị phá hủy nhưng mà trên thực tế khiên vòm của Aegis vô cùng là hiệu quả và có thể chắn được hầu hết các loại hỏa lực, đặc biệt là cối tên lửa thì hoàn toàn bị khắc chế 100% khi gặp khiên vòm của Aegis các bạn nha. Thì đó là về gọi là cái sự cứng cáp, cái sự cứng rắn của những cái tấm khiên. Tuy nhiên, ngoài ra thì hai tấm khiên này cũng có những cái khả năng vô cùng là đặc biệt. Khiên cái hàng rào của Panther thì mình cứ gọi là khiên nha các bạn nhé, mình cứ gọi là khiên của Panther cho dễ nha. Thì cái lớp khiên của Panther nó có một cái đặc tính mình thấy là rất là hữu dụng, đó chính là làm chậm. Làm chậm hình như là 50% đúng không? Cái việc này ấy, nó có thể là giúp các bạn phòng thủ những cái tình huống mà đối phương đâm lao và bất ngờ, các bạn bung khiên ra, đối phương làm chậm, không kịp xoay người ra để tấn công các bạn, và việc các bạn làm gì là đi lách ra một chút xíu, có thể là đến những cái nơi vị trí hiểm yếu của đối thủ như kiểu mạn sườn này, sau lưng này, và tấn công chớp nhoáng khiến đối thủ không kịp làm gì các bạn luôn. Đối với Panther thì cái khiên của nó chỉ là làm chậm thôi. Tuy nhiên với Aegis thì sao? Cái khiên vòm của Aegis thì mình đánh giá là cao hơn rất là nhiều. Nó có thể kháng được hiệu ứng các bạn ạ. Vâng, đúng vậy. Ngoài Guardian ra thì mình thấy là khiên của Aegis có thể kháng được hoàn toàn tất cả những cái hiệu ứng ở thời điểm hiện tại trong game. Các bạn gặp một con Solid đừng lo, hãy bật khiên Aegis lên, nó sẽ không thể làm gì các bạn cả. Các bạn gặp Zephyr, các bạn gặp Nomad Killshot, các bạn gặp Shirt, nếu như mà các bạn đứng được đúng sát cái mép khiên ấy thì tất cả những cái hiệu ứng, những sát thương các bạn nhận phải đều là do cái lớp khiên đó gánh chịu. Cái này mình đã làm được rồi, mình đã làm được trong nhiều video rồi. Để thực hiện được cái thao tác này các bạn cần có một cái sự bình tĩnh, đấy, thực sự là bình tĩnh, và có một cái khả năng di chuyển tỉ mỉ sao cho cái mặt trước của con robot hoặc là bất kỳ chỗ nào đó theo cái hướng mà các bạn chuẩn bị tấn công ấy, đấy, cái hướng mà các bạn sắp bị tấn công ấy, mà các bạn đứng được sát vào cái lớp khiên ở đấy thì tin mình đi là chắc chắn đối phương sẽ ngỡ ngàng và sẽ bị các bạn outplay ngược trở lại. Nên mình thấy là xét về trên cái phương diện hiệu ứng ấy thì khiên của Aegis lại có cái điểm cộng hơn của Panther. Panther mình nói thật là nếu mà mình chơi Killshot, Nomad Shot ấy, thì mình cố gắng thôi, là mình chịu khó đâm qua cái khiên của con Panther, mình chịu là mình bị làm chậm. Nhưng mà nếu mà mình đâm qua mà mình khống chế được Panther ấy, thì thôi, xác định luôn là Panther bay màu. Tuy nhiên nếu mà lựa chọn đâm vào một con Richard đang bật khiên ấy thì mình sẽ có 50% là thành công và 50% là không thành công. Đầu tiên
xem người chơi kia có thực sự là khắc chế được mình hay không. Nếu như mà người ta đủ bình tĩnh thì thôi, mình sẽ là người chịu ngậm trái đắng, người ta sẽ là người cười hả hê. Nhưng mà nếu mà thực sự người ta không bình tĩnh thì sao, thì việc tấn công một con Agent hoàn toàn là dễ dàng và đơn giản. Thậm chí nó còn đơn giản hơn cả một con Panther các bạn ạ. Mình nhớ là ngày trước hàng rào của Panther cũng kháng được cái kỹ năng của Kill Shot ấy, nên không biết bây giờ với Nomad và Shirt thì như thế nào. Tuy nhiên là cái hướng mà cái hàng rào nó được thi triển ấy là cái hướng thẳng với mặt của con robot ấy, cái hướng nhìn ấy. Nên là những cái tình huống như vậy á, thì là đối phương đang đứng trực diện trước mặt chúng ta rồi, nên là có thể tông thẳng theo cái hướng đó luôn. Và với Panther mà muốn kháng được ấy, phải đứng theo cái mép ấy, cái sườn mép ấy, có nghĩa là đối phương phải tấn công bên trái hoặc bên phải của cái mạn sườn hàng rào ấy. Còn nếu mà tông thẳng trực diện ấy thì mình thấy là vẫn bị. Nên về cái khoản mà gọi là né sát thương, né hiệu ứng ấy, thì mình thấy là dùng Aegis nó vẫn dễ hơn, còn dùng Panther nó sẽ khó hơn, khó xử lý hơn rất là nhiều. Với việc chống lại một con Seeker thì cả Panther và Aegis đều có thể sử dụng tốt cái tấm khiên của mình. Tuy nhiên với Solid thì lại là một điều khác. Khiên của Panther hoàn toàn là vô dụng trước kỹ năng của một con Solid. Còn với Aegis thì các bạn biết rồi đó đúng không? Mình nhớ là lúc trước mình cũng kháng được cái kỹ năng của con Nomad, mà bây giờ mình thí nghiệm lại. Cũng có thể là mình một tay chơi điện thoại, một tay điều khiển máy tính nó không được chuẩn. Nhưng mà với Shirt thì mình vẫn khắc chế được. Nhưng mà với con Nomad thì mình đứng cố gắng lắm rồi mà nó vẫn gây sát thương. Không biết là cái này là game nó sửa hay thế nào, nhưng mà mình nhớ là ngày trước mình có solo Aegis với con Nomad và mình đã hoàn toàn không nhận một cái sát thương nào khi mà nó tông mình hết á. Cả Kill Shot cũng vậy. Mà bây giờ mình cố gắng đứng lắm rồi mà vẫn bị gây sát thương. Thì cái này các bạn có thể là xác nhận lại thông tin cho mình nhé, xem là bây giờ các bạn có kháng được cái sát thương của Nomad nếu mà các bạn đứng sát cái lớp khiên hay không nha. Ngoài ra có một cái điểm cộng nữa mà mình thấy rất là thích đối với Aegis, đó là khiên của nó ở dạng là khiên vòm, và nó có thể bảo vệ rất là tốt một nhóm mục tiêu, gần như là bảo vệ hoàn toàn luôn ấy, một cái nhóm mục tiêu, một cái nhóm gọi là đồng minh của chúng ta, bảo vệ rất là tốt. Còn với Panther thì sao? Như mình đã nói rồi, Panther nó sẽ chỉ bảo vệ được cái phía trước mặt thôi, cái phía trước mặt tấn công thôi. Nếu như mà có một nhóm đồng minh đứng cạnh chúng ta mà chúng ta chỉ có một tấm khiên của Panther thôi ấy, thì mình tin là sẽ có rất nhiều cách để tấn công các bạn ạ. Bóng lao này, pháo xoáy này, bệ pháo này, thậm chí là bệ tên lửa nếu có bán kính nổ đấy. Tất cả những cái loại vũ khí có bán kính nổ ấy thì đều có khả năng tấn công vào Panther và những cái đồng minh đang đứng sau cái tấm khiên các bạn nhé. Được rồi, tiếp theo là mình sẽ nói về các cái loại vũ khí nha. Lúc đầu thì mình có nói là một con 32 năng lượng, một con 24 năng lượng, thì chắc chắn rồi, cái sự chênh lệch là có. Tuy nhiên, nếu như mà các bạn lên được full sao tím các bạn nhé, nếu mà lên được full sao tím ấy, thì mình thấy là 24 năng lượng trong con game này cũng là quá đủ rồi. Tất nhiên là 32 thì những cái loại vũ khí 16 năng lượng luôn luôn có những cái lượng sát thương dồi dào. Tuy nhiên 24 cũng là quá đủ cho các bạn rồi. Panther và Aegis về mặt cơ bản chúng ta có thể thấy là kỹ năng của hai con này giống nhau. Bởi vậy những các loại vũ khí sử dụng cho chúng cũng là tương tự nhau. Tuy nhiên thì mình thấy rằng là nếu mà thực sự phải chơi cận chiến ấy, thì Aegis lại có phần nhỉnh hơn. Còn Panther khi mà chơi cận chiến nó sẽ có cái độ nguy hiểm nhất định. Nếu mà chơi ở vị trí sniper thì mình lại thích Panther hơn. Đương nhiên rồi, hàng rào của nó đủ sức để chắn được tất cả những cái phát bắn của đối phương phía đối diện. Và nếu như đứng xa thì cũng đủ thời gian để Panther đi bộ và né những cái loạt cối tên lửa của đối phương. Và với những phát bắn của những cái loại sniper 16 năng lượng thì mình tin tưởng rằng ấy, lượng sát thương là vô cùng lớn, khiến đối phương chỉ một sai lầm thôi là sẽ phải hối hận cả trận đấu luôn. Thế còn Aegis thì sao? Với cái mức 24 năng lượng ấy, thì mình thấy rằng là chỉ có khẩu M12 là có cái lượng sát thương vô cùng là khủng khiếp, khiến một combo có thể đoạt được sinh mệnh của đối phương luôn. Còn với siêu pháo thì mình tin rằng là sẽ cần nhiều phát bắn hơn, và cần nhiều phát bắn hơn thì sẽ khiến đối phương có kịp nhận biết và né tránh, đúng không? Còn về những cái dạng vũ khí tầm trung thì mình thấy là cả Panther và Aegis đều rất là phù hợp. Để có thể nâng cấp được một con robot từ lúc mới mua đến lúc full sao tím thì các bạn
cũng cần rất nhiều thời gian đúng không? Chủ yếu là sự may mắn mở hòm thôi. Nên chúng ta không thể nào mà một con tím này rồi một con tím kia chúng ta đánh giá rồi bùm một cái chúng ta đưa ra kết luận được. Đó là cả một cái quá trình từ những cái mức sao thấp lên mức sao cao. Thì mình thấy là ở đây thì cái con Panther nó sẽ có nhiều cái lợi thế hơn. Chắc chắn rồi, chơi game là cả một quá trình đúng không? Nếu mà các bạn nạp tiền thì mà kể cả các bạn có nạp tiền một phát full tím đi chăng nữa thì mình vẫn thấy là Panther nó có phần nhỉnh hơn. Đơn giản thôi, kỹ năng tốt này, năng lượng cao này, nó sẽ lắp được rất nhiều những cái loại vũ khí khác nhau. Đấy, 16 năng lượng sốc sát thương thì các bạn biết rồi đấy, thôi rồi. Còn với Aegis thì sao? Full sao tím thật đó, nhưng mà với những cái loại 12 năng lượng thôi thì mình tin tưởng rằng không phải là khẩu nào cũng có lượng sát thương dồi dào. Cái sự lựa chọn của Aegis nó sẽ có phần gọi là thấp hơn so với một con Panther. Bây giờ mình nói điển hình nhá, là cái bệ pháo nó đã bị giảm cái lượng sát thương phạm vi va đập rồi. Thì nếu như mà một con Aegis mang cái bệ pháo 12, cả một con Panther mang cái bệ pháo 16 thì các bạn cũng đủ biết là cái lượng sức mạnh con nào hơn rồi đúng không? Nên mình thấy rằng là cho dù mức full sao tím hay là những mức sao kia thì Panther nó đều có phần nhỉnh kèo hơn. Bởi vậy cái trải nghiệm của người chơi khi cầm một con Panther nó sẽ hài lòng hơn. Còn trải nghiệm của một người chơi cầm Aegis thì sẽ hài lòng khi mà con đó nó tầm từ gọi là 16 năng lượng trở lên. Đấy có nghĩa là từ 4 sao trở lên nha. Còn với một con Panther thì 3 sao người ta đã rất là hài lòng rồi. Ngày xưa khi mà chưa có phi công thì mình thấy là Panther chơi được nhiều vị trí. Người ta có thể chơi cận chiến này, chơi bệ tên lửa tầm trung các thứ ấy. Đấy. Tuy nhiên bây giờ có phi công các thứ cũng như là nhiều những cái loại vũ khí mới ra rồi thì mình thấy phải đến 90% người chơi dùng Panther đều là chơi Sniper các bạn nhé. Sniper là một cái vị trí có lượng sát thương cao, chuẩn xác, một phát là bay màu luôn. Nên bởi vậy cái lợi thế của Panther là nhỉnh hơn của Aegis. Một con Aegis sẽ cần nhiều thời gian hơn để lên mức sao tím này. Và cái vị trí mà mình thấy là tốt nhất cho một con Aegis ấy, đó là chơi tầm trung, kiểu chơi những cái loại bệ pháo này, bệ tên lửa này. Hoặc thật ra tia trọng lực cũng được, mà tia trọng lực nó cũng có thể gọi là tầm xa rồi. Ngoài ra mà nói về cái vị trí Sniper ấy, thì nó sẽ có nhiều cái khác tốt hơn là Aegis. Khiên của con Aegis thì nó mang cái tính chất gọi là tiến công nó sẽ tốt hơn. Đấy, tiến công thì tốt hơn. Còn khiên của Panther thì nó mang cái khuynh hướng là nếu mà đứng phòng thủ thì nó sẽ áp đảo hơn rất là nhiều. Tuy nhiên các bạn bảo là một con tiến công tại sao lại thua một con phòng thủ đúng không? Bởi vì một con phòng thủ nhưng mà sát thương của nó quá là lớn đi thì nó sẽ nguy hiểm hơn là một con tiến công với lượng sát thương ở mức gọi là cao thôi. Được rồi, video ngày hôm nay thì mình đã so sánh giữa Panther và Aegis và câu trả lời của mình đã rất là rõ ràng rồi đúng không? Có nghĩa là một con Panther nó sẽ vẫn nổi trội hơn. Tuy nhiên Aegis nó vẫn là kiểu 1.9, 1.10 so với Panther. Như mình nói đầu video rồi, tại sao chúng ta phải chọn trong khi có thể lấy cả hai đúng không? Aegis thì cũng bán rồi, nick cày chay của mình cũng có rồi. Panther nó cũng bán, các bạn cũng có thể mua. Đây đều là hai con robot hoàn toàn tốt với kỹ năng của nó giúp các bạn bảo vệ bản thân cũng như là bảo vệ đồng minh, công thủ toàn diện, sử dụng được nhiều những loại vũ khí khác nhau. Panther giống một con AD mang cho mình lượng sát thương vô cùng là lớn, còn Aegis giống như một con đấu sĩ tanker có cái nhiệm vụ là xung phong và tiến lên phía trước. Đấy, dẫn dắt team cùng đồng minh chiếm những cột mốc cứ điểm và phòng thủ. Hai con đều tốt và mình chọn cả hai. Còn các bạn thì sao? Nếu phải chọn một trong hai thì chắc chắn rồi mình sẽ chọn Panther. Lý do vì sao các bạn có thể xem lại video này nhé. Nếu thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.